2022 Learn, học hỏi, đi học. Có quá nhiều kỷ niệm. Thật là nhiều kỷ niệm. Ok, gần nhất là mới đi diễn ở Thái Lan. Đáng lẽ mình sẽ nói được 3 câu và 2 bằng 1 câu nhưng mình đã quên. Năm tính từ để diễn tả năm vừa rồi. Thú vị. Mở rộng, cute. Phẩy quạt. Sly. Humble. Because I'm a student. Lúc trước thì Su có rất là nhiều bài để mà phê phán và la ó với đời, nhưng mà hôm nay thật sự là Su rất là grateful cho chính cái cuộc đời. Tức là flow, qua đây học đi, qua bên kia học đi, qua tới đây học đi. Nó làm cho mình keep going on. And now I'm blooming, bitch. Không thể trả lời bài hát không, nhưng mà có thể trả lời cái loại nhạc mà mình enjoy hơn. It's more like party, fun, dancing. Có một cái TV series tên là Draw về stand-up comedian ở Pháp. Very interesting. Unleash những điều vừa học xong trong năm nay. That's the goal. And travel again. Travel nhiều hơn. I miss traveling. I do.